đừng nên lờn khinh tài ba của hàng nữ nhi gian, quê quan trường xa đấu tranh sức tài bị sao kịp hùng anh. Đẹp làm sao á, trông như ngọc sáng, sáng long lanh muôn màu, nét thanh tú như điểm son môi mộng, mỉm cười như hoa tiết xuân khoe màu, người quay vuông tí như thiên thần xuất hiện, kiến long thiếp nghe xuyên sao dao động tâm thần, ngẩn ngơ trí tâm mơ màng trước sau. Nữ tướng châu trào sau đó chẳng giao tranh muối bạc, cùng hùng anh đỏ sức đao vàng, mi đứng lầm bầm đôi mắt mơ màng như chờ thần chết đưa hồn về dĩ lỗ. Coi làm gì mà dữ vậy hà, đánh thì thủng thẳng mà đánh, có cái gì mà gấp dữ vậy à, anh hai đó ơi. Sao không gấp, ta với nàng là giặc là thù, đã gặp giặc thì đâm đùa chém tạc. Coi qua dữ không á. Nè người kia ơi, giặc á là giặc với ai kìa, con thiếp với người đã gặp nhau thì trở thành trục trặc rồi. Quả châu quốc hết trang dụng tướng, sai nữ nhi nạp mạng dân thay. Nè sớm quay về kẻo vướng quả lây, vì lằn tên mũi giáo chẳng thương qua tiết ngọc. Mở miệng nói nghe có hậu, chàng thương liễu đào yểm mạng chúng trường xa, hay sợ cho mình chiến địa hết sông pha, chết với tài thiếp vợ con đành ly biệt anh nha. Tài chi đó lấy ngao lường biển, đem đèn mờ mong sánh trăng trong, quyết sanh tử một lòng, mở miệng giỏi ai khen là hào kiệt. Thiếp muốn biết đó tánh danh chi khá tỏ, hưởng lộc trời được mấy xuân xanh. Đã tìm nơi ngọc tốt trao quanh phòng cuối lẻ bàn, như ta tiền cô tổ chinh đồng quá hài, hậu nội tông khoái ân chinh nà tây. Tùng thuốc thân tiêu diệt cao bày, tanh tiếc danh giao mi từ. Danh tiếc thì bốn phương lừng lẫy, lòng thiện cảm bấy lâu ước nguyện, một phen đối diện giao đầu, nay đã gặp tiếc giao thanh tú mỹ miều. Tiếp thấy tiếp yêu lẳng lơ để thẹn má đào, ta trưởng phu mã thượng chớ nên ông bướm cợt trêu, khiến khách râu mài xem nhẹ nữ lưu. Tiếc là trong nâng thăng nguyên thủy chung trọn đời. Ô, nghe qua nàng phân
Nguyên ương chi khi thù đã chất cao, mau buông thương dân châu thành quy hàng. Dĩ tam tư chùa hùng binh tiên bắt tắc hiện tê hùng gia quyên. Được, ta sẽ đưa mi về suối vàng muôn thuốc. Chẳng phải ngủ dai chẳng